chào bạn quay trở lại kênh Chân Dung Người Nổi Tiếng. Đừng quên bấm nút đăng ký, like và chia sẻ với bạn bè để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Mảnh đất hình chữ S là nơi xuất hiện rất nhiều anh hùng dân tộc đã cống hiến trọn đời cho cuộc đấu tranh giành độc lập và xây dựng đất nước, để lại dấu ấn sâu sắc trong lịch sử dân tộc. Sau đây xin chia sẻ với bạn danh sách 10 nhà cách mạng nổi tiếng nhất ở Việt Nam. Họ là những người đã viết nên những trang sử hào hùng của Việt Nam. Mỗi người đều để lại dấu ấn sâu đậm, góp phần quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh và giải phóng dân tộc. Hồ Chí Minh, người sáng lập Đảng Cộng sản Việt Nam, lãnh tụ của phong trào độc lập dân tộc và chủ tịch nước đầu tiên của Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Võ Nguyên Giáp, Đại tướng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Tổng tư lệnh trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Phạm Văn Đồng, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam từ 1955 đến 1987, một trong những nhân vật quan trọng trong việc xây dựng nền tảng nhà nước Việt Nam hiện đại. Trường Chinh, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, người con ưu tú của quê hương Nam Định. Lê Duẩn, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam từ 1960 đến 1986, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tôn Đức Thắng, người kế nhiệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà hoạt động cách mạng kiên trung và một trong những người sáng lập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Nguyễn Văn Cừ, Tổng bí thư trẻ nhất trong lịch sử của Đảng ta, đồng thời là nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng và cách mạng Việt Nam. Ngô Gia Tự, nhà hoạt động cách mạng tiêu biểu, ông là tấm gương bất khuất TRONGLAO tù đế quốc, đồng thời ông là một trong những người sáng lập Đảng Cộng sản Đông Dương. Lý Tự Trọng, nhà cách mạng trẻ tuổi, bị Pháp xử tử khi mới 17 tuổi, là biểu tượng cho khát vọng của thanh niên Việt Nam trong thời kỳ thuộc địa. Phan Bội Châu, người có tầm nhìn vượt thời đại, ông là nhà yêu nước, nhà cách mạng tiên phong của Việt Nam, người sáng lập phong trào Đông Du và Hội Duy Tân, góp phần lớn trong việc thức tỉnh lòng yêu nước và ý chí đấu tranh giải phóng dân tộc. Người đầu tiên là Chủ tịch Hồ Chí Minh, người làm ra lịch sử, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam. Chủ tịch Hồ Chí Minh tên thật là Nguyễn Sinh Cung, sinh ngày 19 tháng 5 năm 1890 tại làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Bác là một nhà cách mạng vĩ đại, một nhà lãnh đạo lỗi lạc và là người đặt nền móng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc Việt Nam khỏi ách đô hộ thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Nguyễn Sinh Cung xuất thân trong một gia đình nho học, cha là Nguyễn Sinh Sắc, một nhà nho có tư tưởng tiến bộ. Từ nhỏ, bác đã được giáo dục với tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc. Sau khi học xong tiểu học tại quê nhà, bác đã theo học tại Trường Quốc học Huế, nơi đã đào tạo nhiều nhân tài cho đất nước. Năm 1911, Nguyễn Tất Thành, tên gọi khác của Nguyễn Sinh Cung, rời Việt Nam ra đi tìm đường cứu nước. Bác đã bôn ba qua nhiều quốc gia, làm nhiều nghề để kiếm sống và học hỏi kinh nghiệm từ các cuộc cách mạng trên thế giới. Đặc biệt, tại Pháp, bác đã gia nhập Đảng Cộng sản Pháp và hoạt động tích cực trong phong trào công nhân quốc tế. Năm 1920, Nguyễn Ái Quốc tham gia thành lập Đảng Cộng sản Pháp. Sau đó, bác tiếp tục hoạt động cách mạng tại Liên Xô và Trung Quốc. Năm 1930, bác chủ trì hội nghị hợp nhất các tổ chức cộng sản tại Việt Nam, thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sau này là Đảng Lao động Việt Nam. Năm 1941, Hồ Chí Minh trở về Việt Nam, lãnh đạo Việt Minh trong cuộc kháng chiến chống Nhật. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, bác đọc tuyên ngôn độc lập tại quảng trường Ba Đình, tuyên bố thành lập nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa, chấm dứt hơn 80 năm thực dân Pháp đô hộ. Dưới sự lãnh đạo của Hồ Chí Minh, nhân tộc Việt Nam đã vượt qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ, gian khổ chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 đã buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva, công nhận độc lập và chủ quyền của Việt Nam. Tiếp đó, cuộc kháng chiến chống Mỹ đã đưa đến chiến thắng lịch sử ngày 30 tháng 4 năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Vị lãnh tụ kính yêu của Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra đi mãi mãi vào ngày 2 tháng 9 năm 1969. Mặc dù bác đã ra đi, nhưng tư tưởng, đạo đức và phong cách của bác vẫn sống mãi trong lòng dân tộc. Hồ Chí Minh đã để lại nhiều tác phẩm lý luận cách mạng quý báu như Đường cách mệnh, Nhật ký trong tù, Tuyên ngôn độc lập. Nguyễn Ái Quốc đã thể hiện tài năng lãnh đạo xuất sắc bởi người là đại biểu đại diện của quốc tế Cộng sản triệu tập và chủ trì hội nghị hợp nhất hai tổ chức cộng sản thành Đảng Cộng sản Việt Nam. Tại Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 8 vào ngày 19 tháng 5 năm 1941 tại Bác Bó, Cao Bằng, Bác Hồ đã quyết định thành lập Mặt trận Việt Minh, một tổ chức tập hợp mọi lực lượng yêu nước để đấu tranh giành độc lập. Sự ra đời của Việt Minh đã tạo ra một bước ngoặt quan trọng, giúp đoàn kết toàn dân trong cuộc đấu tranh chống thực dân và phát xít. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký kết hiệp định Geneva vào năm 1954. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ, Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các cuộc đàm phán tại Geneva, nơi mà bác và các đồng chí đã thành công trong việc buộc Pháp phải rút khỏi Đông Dương và công nhận độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam. Sự thành công này không chỉ là kết quả của chiến thắng quân sự mà còn là một thắng lợi lớn về mặt ngoại giao. Bác Hồ là một nhà văn, nhà thơ lớn với nhiều tác phẩm có giá trị.
Nhật ký trong tù là một tập thơ mà Bác viết trong thời gian bị giam cầm tại Trung Quốc từ năm 1942 đến 1943. Tập thơ này không chỉ thể hiện nghị lực và tinh thần lạc quan của Bác mà còn chứa đựng nhiều bài học về cuộc sống và lòng yêu nước. Thơ của Chủ tịch Hồ Chí Minh thường ngắn gọn, hàm xúc nhưng sâu sắc, đầy tính nhân văn. Chiến dịch Điện Biên Phủ 1954 là một minh chứng rõ ràng về tài năng quân sự của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Mặc dù không trực tiếp chỉ huy chiến dịch, nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đã đặt ra chiến lược toàn diện và tạo điều kiện thuận lợi cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các tướng lĩnh thực hiện. Chiến thắng Điện Biên Phủ đã làm sụp đổ ý chí xâm lược của thực dân Pháp, dẫn đến việc ký kết Hiệp định Geneva. Chủ tịch Hồ Chí Minh là một tấm gương sáng về lòng yêu nước và sự hy sinh vì độc lập, tự do của dân tộc. Bác không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một con người toàn diện. Bác không ngại gian khổ, luôn gần gũi với nhân dân, và điều này đã tạo nên một mối liên kết mạnh mẽ giữa Bác Hồ và người dân Việt Nam. Hình ảnh vị lãnh tụ Hồ Chí Minh giản dị và gần gũi đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Những lời dạy của Bác về tinh thần yêu nước, đoàn kết và sự khiêm tốn sẽ mãi là những giá trị quý báu, là nguồn động lực to lớn cho các thế hệ nối tiếp. Có thể nói Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là một nhà lãnh đạo xuất sắc mà còn là một biểu tượng của sự kiên cường và lòng yêu nước bất diệt của dân tộc Việt Nam. Người thứ hai chính là Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người anh cả của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Võ Nguyên Giáp sinh ngày 25 tháng 8 năm 1911 tại làng An Xá, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình. Ông là một trong những nhà quân sự tài ba nhất của thế kỷ 20, người đã góp phần quan trọng vào chiến thắng của cách mạng Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Võ Nguyên Giáp xuất thân trong một gia đình nho học yêu nước. Cha ông, Võ Quang Nghiêm, là một nhà nho có lòng yêu nước sâu sắc, đã truyền cho ông tinh thần kiên cường và yêu nước. Từ nhỏ, Võ Nguyên Giáp đã bộc lộ sự thông minh và ham học hỏi. Ông theo học tại trường Quốc học Huế, nơi cũng từng là nơi đào tạo nhiều lãnh tụ cách mạng khác. Sau khi tốt nghiệp, Võ Nguyên Giáp theo học tại trường Đại học Đông Dương, chuyên ngành luật và kinh tế. Ông trở thành giáo viên và nhà báo, đồng thời tích cực tham gia các hoạt động cách mạng. Năm 1930, ông gia nhập Đảng Cộng sản Đông Dương, bắt đầu sự nghiệp cách mạng đầy cam go và thử thách. Năm 1940, Võ Nguyên Giáp gặp Hồ Chí Minh tại Trung Quốc và được huấn luyện về quân sự. Trở về Việt Nam, ông đã tổ chức và lãnh đạo nhiều trận đánh quan trọng trong cuộc kháng chiến chống Pháp. Chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954 là đỉnh cao của tài năng quân sự của Võ Nguyên Giáp. Dưới sự chỉ huy của ông, quân đội Việt Nam đã đánh bại lực lượng quân sự mạnh mẽ của Pháp, buộc Pháp phải ký Hiệp định Geneva, công nhận độc lập và chủ quyền của Việt Nam. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ, Võ Nguyên Giáp tiếp tục giữ vai trò quan trọng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ. Ông là người lập kế hoạch và chỉ đạo nhiều chiến dịch lớn như chiến dịch Tết Mậu Thân 1968 và chiến dịch Hồ Chí Minh 1975. Những chiến thắng này đã góp phần quyết định đến việc thống nhất đất nước, chấm dứt sự can thiệp của Mỹ và các đồng minh. Võ Nguyên Giáp rời khỏi các vị trí lãnh đạo quân sự vào những năm 1980 nhưng vẫn tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của đất nước qua các hoạt động nghiên cứu, viết sách và tư vấn cho chính phủ. Ông qua đời ngày 4 tháng 10 năm 2013, hưởng thọ 102 tuổi. Sự ra đi của ông để lại niềm tiếc thương vô hạn trong lòng dân tộc Việt Nam và bạn bè quốc tế. Đại tướng Võ Nguyên Giáp không chỉ là một thiên tài quân sự mà còn là một nhân vật có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong lịch sử Việt Nam và thế giới. Ông là biểu tượng của sự kiên cường, trí tuệ và lòng yêu nước. Chiến dịch Điện Biên Phủ là minh chứng rõ rệt cho tài năng quân sự xuất sắc của Võ Nguyên Giáp. Với chiến lược đánh lừa và bao vây, ông đã biến một địa bàn tưởng như bất khả xâm phạm của quân Pháp thành nơi họ phải chịu thất bại nhục nhã. Chiến thắng này không chỉ có ý nghĩa quân sự mà còn mang tầm vóc quốc tế, làm thay đổi cục diện chính trị thế giới lúc bấy giờ. Dưới sự chỉ đạo của Võ Nguyên Giáp, cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968 đã gây chấn động lớn đối với quân đội Mỹ và chính quyền Sài Gòn. Mặc dù gặp nhiều khó khăn và tổn thất, nhưng chiến dịch này đã làm lung lay ý chí chiến đấu của Mỹ, góp phần quan trọng vào quá trình kết thúc chiến tranh. Võ Nguyên Giáp không chỉ nổi bật với các chiến lược quân sự táo bạo mà còn có tầm nhìn chiến lược dài hạn. Ông luôn chú trọng xây dựng và phát triển lực lượng quân đội nhân dân, coi trọng công tác dân vận và hậu phương, tạo nên một hệ thống hỗ trợ vững chắc cho các hoạt động quân sự. Võ Nguyên Giáp là tấm gương sáng về lòng yêu nước, sự kiên định và tài năng. Ông là biểu tượng của sự hòa hợp giữa trí tuệ và lòng dũng cảm, giữa lý luận và thực tiễn. Hình ảnh một vị tướng già giản dị, luôn gần gũi với binh sĩ và nhân dân, đã để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Đối với nhiều người, Võ Nguyên Giáp không chỉ là một vị tướng tài ba mà còn là một người thầy, một người bạn đồng hành trong cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do. Những lời dạy của ông về tinh thần đoàn kết, lòng yêu nước và sự kiên trì trong đấu tranh sẽ mãi là nguồn cảm hứng vô tận cho các thế hệ mai sau. Võ Nguyên Giáp đã dành trọn cuộc đời mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước. Những cống hiến to lớn của ông sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên khắp thế giới. Người thứ ba là Phạm Văn Đồng, nhà cách mạng trí thức. Phạm Văn Đồng,
sinh ngày 1 tháng 3 năm 1906 tại xã Đức Tân, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, là một trong những nhà cách mạng xuất sắc, nhà lãnh đạo có tầm nhìn chiến lược và thủ tướng chính phủ lâu năm nhất trong lịch sử Việt Nam. Ông là một trong những học trò xuất sắc và gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Phạm Văn Đồng xuất thân trong một gia đình có truyền thống yêu nước và học vấn. Từ nhỏ, ông đã được giáo dục về tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc. Sau khi tốt nghiệp tiểu học, ông vào học tại Trường Quốc học Huế, nơi đào tạo nhiều nhà cách mạng nổi tiếng. Năm 1926, Phạm Văn Đồng tham gia phong trào bãi khóa để tang cụ Phan Chu Trinh và sau đó, ông gia nhập Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí hội, tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam. Năm 1929, ông được gửi sang Trung Quốc để học tập và tham gia hoạt động cách mạng. Năm 1930, Phạm Văn Đồng trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương. Sau đó, ông bị thực dân Pháp bắt giam và đưa đi đày tại nhà tù Côn Đảo từ năm 1931 đến 1936. Trong thời gian này, ông đã tích cực học tập, nghiên cứu lý luận và chuẩn bị cho các hoạt động cách mạng sau này. Sau khi được thả, ông tiếp tục hoạt động cách mạng và giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng. Năm 1941, ông được cử làm đại diện của Đảng tại Trung Quốc để liên lạc với các lực lượng cách mạng quốc tế và tiếp nhận sự giúp đỡ từ nước ngoài. Sau cách mạng tháng 8 năm 1945, Phạm Văn Đồng được cử giữ nhiều vị trí quan trọng trong chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Ông là Bộ trưởng Bộ Tài chính đầu tiên của nước Việt Nam mới. Từ năm 1955 đến 1987, ông giữ chức Thủ tướng Chính phủ, trở thành người đứng đầu chính phủ lâu năm nhất trong lịch sử hiện đại của Việt Nam. Trong vai trò Thủ tướng, Phạm Văn Đồng đã lãnh đạo công cuộc tái thiết và xây dựng đất nước sau chiến tranh, đồng thời chỉ đạo các chính sách đối ngoại nhằm củng cố vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Ông đã tham gia nhiều cuộc đàm phán quốc tế quan trọng, trong đó có Hiệp định Geneva năm 1954, đặt nền móng cho việc kết thúc chiến tranh Đông Dương và chia đôi Việt Nam. Sau khi rời chức Thủ tướng vào năm 1987, Phạm Văn Đồng tiếp tục đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước thông qua các hoạt động nghiên cứu và tư vấn chính sách. Ông qua đời ngày 29 tháng 4 năm 2000 tại Hà Nội, để lại nhiều di sản quý báu cho dân tộc Việt Nam. Phạm Văn Đồng là một tấm gương sáng về lòng kiên định, tinh thần yêu nước và sự cống hiến hết mình cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước. Ông là biểu tượng của sự kiên trì, trí tuệ và lòng trung thành với lý tưởng cộng sản. Trong suốt thời gian chiến tranh, Phạm Văn Đồng đã thể hiện khả năng lãnh đạo xuất sắc, đặc biệt trong việc duy trì sự ổn định và phát triển của chính phủ cách mạng. Ông đã đưa ra nhiều quyết sách quan trọng, đóng góp vào chiến thắng của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Phạm Văn Đồng là một nhà ngoại giao tài ba. Ông đã tham gia và chỉ đạo nhiều cuộc đàm phán quan trọng, trong đó có Hiệp định Geneva năm 1954 và Hiệp định Paris năm 1973, góp phần quan trọng vào việc chấm dứt chiến tranh và đem lại hòa bình cho Việt Nam. Tài ngoại giao của ông đã giúp Việt Nam nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ cộng đồng quốc tế. Sau khi chiến tranh kết thúc, Phạm Văn Đồng đã tập trung vào công cuộc tái thiết và phát triển đất nước. Ông đã đề xuất và thực hiện nhiều chính sách kinh tế quan trọng, thúc đẩy công cuộc đổi mới, hiện đại hóa nền kinh tế Việt Nam, đặt nền tảng cho sự phát triển bền vững sau này. Phạm Văn Đồng cũng rất quan tâm đến lĩnh vực giáo dục và khoa học. Ông đã chỉ đạo xây dựng và phát triển hệ thống giáo dục, nâng cao chất lượng đào tạo và nghiên cứu khoa học, góp phần tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao cho đất nước. Phạm Văn Đồng là một tấm gương sáng về sự kiên định, lòng yêu nước và tinh thần cống hiến. Ông là biểu tượng của sự kết hợp hài hòa giữa lý luận và thực tiễn, giữa lòng yêu nước và trí tuệ. Hình ảnh một người lãnh đạo tận tụy, giản dị và gần gũi với nhân dân đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Phạm Văn Đồng không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người bạn đồng hành trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước. Những lời dạy và di sản của ông sẽ mãi là nguồn cảm hứng vô tận cho các thế hệ mai sau. Phạm Văn Đồng đã dành trọn cuộc đời mình cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước, để lại những dấu ấn sâu đậm trong lịch sử Việt Nam và trong lòng mỗi người dân. Sự cống hiến và những đóng góp to lớn của ông sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên khắp thế giới. Phạm Văn Đồng, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Người thứ tư là Tổng Bí thư Trường Chinh, nhà lãnh đạo kiệt xuất của cách mạng Việt Nam. Trường Chinh, tên khai sinh là Đặng Xuân Khu, sinh ngày 9 tháng 2 năm 1907 tại làng Hành Thiện, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định. Ông là một nhà cách mạng xuất sắc, nhà lý luận và nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng Cộng sản Việt Nam. Trường Chinh xuất thân trong một gia đình nho học, cha là Đặng Xuân Viện, một nhà giáo và nhà yêu nước. Từ nhỏ, Trường Chinh đã được tiếp thu tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc. Ông theo học tại Trường Quốc học Huế, nơi đào tạo nhiều nhân vật cách mạng nổi tiếng. Năm 1925, Trường Chinh tham gia phong trào yêu nước và nhanh chóng gia nhập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam. Ông tham gia biên tập tạp chí Báo Thanh niên, góp phần quan trọng trong việc truyền bá tư tưởng cách mạng. Năm 1930, Trường Chinh trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương và giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng.
Ông là người đã đóng góp nhiều công sức vào việc xây dựng và phát triển tổ chức Đảng trong những năm khó khăn nhất. Trong thời gian bị thực dân Pháp bắt giam, Trường Chinh vẫn kiên định với lý tưởng cách mạng, tiếp tục hoạt động và nghiên cứu lý luận. Trường Chinh đã đóng góp lớn vào sự nghiệp kháng chiến chống Pháp. Ông là người đề ra và thực hiện thành công đường lối đại đoàn kết dân tộc, kết hợp mọi lực lượng yêu nước để chiến đấu chống thực dân. Năm 1941, ông được bầu làm Tổng bí thư Đảng Cộng sản Đông Dương. Trong thời gian này, Trường Chinh đã cùng Hồ Chí Minh lãnh đạo cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945, đưa Việt Nam đến độc lập. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ, Trường Chinh tiếp tục giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng và Nhà nước. Ông là người góp phần vào việc xây dựng và phát triển chiến lược chiến tranh nhân dân trong cuộc kháng chiến Trung Mỹ, cứu nước. Trường Chinh cũng là người chủ trương và thực hiện cuộc cải cách ruộng đất 1953 đến 1956. Mặc dù cuộc cải cách này đã gặp nhiều khó khăn và sai lầm. Sau khi rời chức vụ Tổng bí thư vào năm 1956, Trường Chinh tiếp tục đóng góp cho sự nghiệp cách mạng với vai trò là Chủ tịch Quốc hội và sau đó là Chủ tịch Hội đồng Nhà nước. Ông qua đời ngày 30 tháng 9 năm 1988 tại Hà Nội, để lại nhiều di sản quý báu cho Đảng và dân tộc Việt Nam. Trường Chinh là một nhà cách mạng kiên định, một nhà lý luận xuất sắc và một nhà lãnh đạo tài ba. Ông đã dành trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng, vì độc lập, tự do và hạnh phúc của dân tộc. Trường Chinh là người đầu tiên đề ra và thực hiện thành công đường lối đại đoàn kết dân tộc. Ông đã khéo léo kết hợp các lực lượng yêu nước, từ trí thức, nông dân đến công nhân, để tạo thành một khối đoàn kết mạnh mẽ chống lại thực dân và đế quốc. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, Trường Chinh đã phát triển chiến lược chiến tranh nhân dân, dựa vào sức mạnh của toàn dân để chiến đấu chống lại một kẻ thù mạnh hơn về quân sự và kinh tế. Chiến lược này đã góp phần quan trọng vào chiến thắng của cuộc kháng chiến, đưa đến thống nhất đất nước vào năm 1975. Trường Chinh là một nhà lý luận cách mạng xuất sắc. Ông đã viết nhiều tác phẩm lý luận quan trọng như Đề cương văn hóa Việt Nam 1943, Chủ nghĩa Mác và vấn đề dân tộc 1951, góp phần vào việc định hướng và phát triển tư tưởng cách mạng của Đảng Cộng sản Việt Nam. Mặc dù cuộc cải cách ruộng đất 1953 đến 1956 gặp nhiều sai lầm và bị chỉ trích, nhưng không thể phủ nhận rằng Trường Chinh đã dũng cảm thực hiện một cuộc cải cách lớn nhằm thay đổi cấu trúc xã hội và kinh tế nông thôn. Sau đó, ông cũng đã thẳng thắn nhận trách nhiệm và rút ra bài học từ những sai lầm này. Trường Chinh là một biểu tượng của lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Ông luôn kiên trì và trung thành với lý tưởng cộng sản, không ngừng học hỏi và cải tiến để phù hợp với thực tiễn cách mạng. Hình ảnh một nhà lãnh đạo giản dị, gần gũi với nhân dân đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Đối với nhiều người, Trường Chinh không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người đồng chí kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Trường Chinh, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Người thứ 5 là Tổng bí thư Lê Duẩn, tên khai sinh là Lê Văn Nhuận, sinh ngày 7 tháng 4 năm 1907 tại xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị. Ông là một trong những nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng Cộng sản Việt Nam, người đã có những đóng góp quan trọng trong cả hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước sau ngày thống nhất. Tổng bí thư Lê Duẩn xuất thân trong một gia đình nông dân nghèo nhưng giàu truyền thống yêu nước. Từ nhỏ, ông đã phải đối mặt với cuộc sống khó khăn, nhưng điều này không làm giảm lòng quyết tâm và tinh thần yêu nước của ông. Ông theo học tại trường tiểu học Pháp Việt ở Đông Hà và sau đó tiếp tục học lên cao tại Huế. Năm 1928, ông tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam. Ông tích cực tham gia các hoạt động cách mạng, tuyên truyền chủ nghĩa Mác Lênin và kêu gọi quần chúng nhân dân đấu tranh chống thực dân Pháp. Năm 1930, ông trở thành một trong những đảng viên sáng lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Trong cuộc kháng chiến chống Pháp, đồng chí Lê Duẩn đã giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng và quân đội. Ông được cử vào Trung ương Đảng và tham gia lãnh đạo nhiều chiến dịch lớn. Năm 1946, ông được giao nhiệm vụ vào Nam Bộ, trực tiếp lãnh đạo cuộc kháng chiến tại đây. Ông đã xây dựng và củng cố lực lượng cách mạng ở miền Nam, đồng thời tổ chức nhiều cuộc tấn công và nổi dậy, góp phần làm suy yếu lực lượng thực dân Pháp. Sau khi Hiệp định Geneva được ký kết năm 1954, đồng chí Lê Duẩn được Trung ương Đảng giao nhiệm vụ ở lại miền Nam, tiếp tục lãnh đạo cách mạng. Ông là người đề ra chiến lược chiến tranh nhân dân và đấu tranh vũ trang kết hợp với đấu tranh chính trị, tạo nên nền tảng cho cuộc kháng chiến chống Mỹ. Năm 1960, tại Đại hội Đảng lần thứ 3, ông được bầu làm bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng, trở thành nhà lãnh đạo cao nhất của Đảng. Ông đã đóng góp lớn vào việc xây dựng đường lối chiến lược, tổ chức và lãnh đạo các chiến dịch lớn như Tết Mậu Thân 1968 và chiến dịch Hồ Chí Minh 1975, dẫn đến chiến thắng cuối cùng, thống nhất đất nước. Sau khi đất nước thống nhất, ông tiếp tục giữ vai trò quan trọng trong việc lãnh đạo công cuộc tái thiết và phát triển đất nước. Ông đề ra nhiều chính sách kinh tế và xã hội, mặc dù một số chính sách còn gây tranh cãi và gặp khó khăn trong thực hiện.
Ông qua đời ngày 10 tháng 7 năm 1986 tại Hà Nội, để lại nhiều dấu ấn trong lịch sử cách mạng và phát triển của Việt Nam. Đồng chí Lê Duẩn là một trong những nhà lãnh đạo cách mạng kiên trung và tài ba của Việt Nam. Ông đã dành trọn cuộc đời mình cho sự nghiệp cách mạng, đấu tranh giành độc lập, tự do cho dân tộc và xây dựng đất nước. Đồng chí Lê Duẩn là người đề ra và phát triển chiến lược chiến tranh nhân dân, dựa vào sức mạnh toàn dân để chiến đấu chống lại kẻ thù. Chiến lược này đã góp phần quan trọng vào chiến thắng của cuộc kháng chiến chống Mỹ, đưa đến thống nhất đất nước vào năm 1975. Ông luôn kiên định với đường lối cách mạng và lý tưởng cộng sản. Ông đã có nhiều đóng góp quan trọng trong việc xây dựng và phát triển đường lối chiến lược của Đảng, đặc biệt trong giai đoạn khó khăn và phức tạp của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Đồng chí Lê Duẩn là một nhà lý luận chính trị xuất sắc. Ông đã viết nhiều tác phẩm lý luận quan trọng, đóng góp vào việc định hướng và phát triển tư tưởng cách mạng của Đảng Cộng sản Việt Nam. Những quan điểm và tư duy chính trị của ông đã giúp Đảng và nhân dân Việt Nam vượt qua nhiều thử thách lớn. Sau chiến tranh, đồng chí Lê Duẩn đã đề ra nhiều chính sách kinh tế nhằm tái thiết và phát triển đất nước. Mặc dù một số chính sách gặp khó khăn và chưa đạt được hiệu quả như mong đợi, nhưng không thể phủ nhận rằng ông đã có những cố gắng và quyết tâm trong việc xây dựng một nền kinh tế tự chủ và phát triển. Đồng chí là một tấm gương sáng về lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Ông luôn kiên trì và trung thành với lý tưởng cộng sản, không ngừng nỗ lực và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc. Hình ảnh một nhà lãnh đạo quyết đoán, tận tụy và gần gũi với nhân dân đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Ông không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người đồng chí kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Lê Duẩn, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau. Người thứ 6 là đồng chí Tôn Đức Thắng. Ông sinh ngày 20 tháng 8 năm 1888 tại xã Mỹ Hòa Hưng, huyện Chợ Mới, tỉnh Long Xuyên, nay thuộc tỉnh An Giang. Ông là một trong những nhà cách mạng lão thành, người đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng Việt Nam và trở thành Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Ông là biểu tượng của lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự cống hiến không ngừng nghỉ vì độc lập, tự do và hạnh phúc của dân tộc. Đồng chí Tôn Đức Thắng sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo, nhưng giàu lòng yêu nước. Từ nhỏ, ông đã sớm bộc lộ tinh thần yêu nước và ý chí kiên cường. Ông học tại trường tiểu học Long Xuyên và sau đó lên Sài Gòn học nghề tại trường kỹ nghệ thực hành Á Châu, ECOLEDHCMETIRSGLAC. Trong thời gian này, ông đã tiếp thu nhiều tư tưởng tiến bộ và sớm tham gia vào các hoạt động yêu nước. Năm 1912, Tôn Đức Thắng sang Pháp làm việc tại xưởng đóng tàu Toulon. Tại đây, ông đã tham gia cuộc đình công của công nhân Toulon và sau đó tham gia vào các hoạt động của phong trào công nhân Pháp. Ông là một trong những người Việt Nam đầu tiên tham gia Đảng Cộng sản Pháp và đóng góp quan trọng vào phong trào công nhân quốc tế. Năm 1920, đồng chí Tôn Đức Thắng trở về Việt Nam và tham gia phong trào công nhân Sài Gòn. Ông là một trong những người sáng lập Công hội Đỏ Sài Gòn, một tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam. Ông lãnh đạo nhiều cuộc bãi công, đấu tranh của công nhân Sài Gòn, đồng thời tích cực tham gia tuyên truyền chủ nghĩa Mác Lênin và xây dựng tổ chức cách mạng. Trong suốt cuộc kháng chiến chống Pháp, đồng chí Tôn Đức Thắng giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng và chính quyền. Ông là người tổ chức và lãnh đạo nhiều cuộc khởi nghĩa, phong trào đấu tranh của nhân dân, góp phần vào chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử năm 1954. Sau khi Hiệp định Geneva được ký kết, đồng chí Tôn Đức Thắng tiếp tục tham gia lãnh đạo cách mạng ở miền Nam. Ông là Phó Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa từ năm 1960 và sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời năm 1969, ông được bầu làm Chủ tịch nước. Trong giai đoạn này, Tôn Đức Thắng đã cùng với các lãnh đạo khác chỉ đạo cuộc kháng chiến chống Mỹ, đưa đất nước đến ngày thống nhất vào năm 1975. Sau khi đất nước thống nhất, đồng chí Tôn Đức Thắng tiếp tục giữ vai trò quan trọng trong việc xây dựng và phát triển đất nước. Ông là Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ năm 1976 cho đến khi qua đời vào ngày 30 tháng 3 năm 1980. Ông đã để lại nhiều di sản quý báu cho Đảng và dân tộc Việt Nam. Đồng chí Tôn Đức Thắng là một biểu tượng của lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự cống hiến không ngừng nghỉ. Ông đã dành trọn cuộc đời mình cho sự nghiệp cách mạng, đấu tranh giành độc lập, tự do cho dân tộc và xây dựng đất nước. Đồng chí Tôn Đức Thắng là người lãnh đạo tài ba của phong trào công nhân Việt Nam. Ông đã tổ chức và lãnh đạo nhiều cuộc đấu tranh của công nhân Sài Gòn, góp phần vào sự phát triển của phong trào công nhân và phong trào cách mạng ở Việt Nam. Khả năng lãnh đạo và tổ chức của ông đã tạo nền tảng cho sự phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng chí Tôn Đức Thắng luôn kiên định với lý tưởng cách mạng và chủ nghĩa cộng sản. Ông đã trải qua nhiều giai đoạn khó khăn, từ thời kỳ đấu tranh chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ cho đến thời kỳ xây dựng đất nước sau ngày thống nhất. Sự kiên định và tinh thần cách mạng của ông là tấm gương sáng cho các thế hệ sau noi theo. Đồng chí Tôn Đức Thắng là một nhà lý luận chính trị xuất sắc.
Ông đã đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào việc xây dựng và phát triển đường lối cách mạng của Đảng Cộng sản Việt Nam. Những quan điểm và tư duy chính trị của ông đã giúp Đảng và nhân dân Việt Nam vượt qua nhiều thử thách lớn. Đồng chí Tôn Đức Thắng luôn được biết đến là một người lãnh đạo gần gũi, giản dị và nhân ái. Ông luôn quan tâm đến đời sống của nhân dân, lắng nghe và giải quyết những khó khăn, nguyện vọng của họ. Sự nhân ái và gần gũi của ông đã tạo nên một hình ảnh đẹp, được nhân dân kính trọng và yêu mến. Đồng chí Tôn Đức Thắng là một tấm gương sáng về lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Ông luôn kiên trì và trung thành với lý tưởng cộng sản, không ngừng nỗ lực và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc. Hình ảnh một nhà lãnh đạo giản dị, gần gũi với nhân dân đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Đồng chí Tôn Đức Thắng không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người đồng chí kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Tôn Đức Thắng luôn sẵn trong mình tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau. Người thứ 7 là đồng chí Nguyễn Văn Cừ. Ông sinh ngày 9 tháng 7 năm 1912 tại làng Phù Khê, huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, nay thuộc thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Ông là một trong những nhà cách mạng xuất sắc của Việt Nam, từng giữ chức Tổng Bí thư của Đảng Cộng sản Đông Dương, nay là Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ được biết đến với tư duy sắc bén, lòng dũng cảm và sự cống hiến không ngừng nghỉ cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ sinh ra trong một gia đình nho học, cha là một thầy đồ có lòng yêu nước sâu sắc. Từ nhỏ, ông đã được giáo dục trong tinh thần yêu nước và ý chí đấu tranh chống áp bức. Sau khi học xong tiểu học tại quê nhà, ông lên Hà Nội theo học trường Bưởi, nơi ông bắt đầu tiếp xúc với các tư tưởng cách mạng và tham gia các hoạt động yêu nước. Năm 1927, khi mới 15 tuổi, đồng chí Nguyễn Văn Cừ đã tham gia vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, một tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Đông Dương. Ông nhanh chóng trở thành một trong những thành viên tích cực, tham gia vào các hoạt động tuyên truyền, tổ chức và lãnh đạo các cuộc biểu tình chống thực dân Pháp. Năm 1930, đồng chí Nguyễn Văn Cừ gia nhập Đảng Cộng sản Đông Dương. Ông được cử vào Ban chấp hành Trung ương Đảng và giữ nhiều vị trí quan trọng. Năm 1938, tại Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 6, đồng chí Nguyễn Văn Cừ được bầu làm Tổng Bí thư của Đảng khi mới 26 tuổi, trở thành người lãnh đạo trẻ nhất trong lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam. Trong vai trò Tổng Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Cừ đã có những đóng góp quan trọng vào sự phát triển của Đảng và phong trào cách mạng Việt Nam. Ông là tác giả của tác phẩm Tự chỉ trích 1939, một tác phẩm lý luận quan trọng, kêu gọi các đảng viên tự nhìn nhận, đánh giá lại bản thân, đề cao tinh thần tự phê bình và phê bình trong Đảng. Tư tưởng này đã giúp Đảng Cộng sản Đông Dương củng cố sức mạnh, nâng cao tinh thần đoàn kết và tinh thần chiến đấu. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ cũng đã lãnh đạo Đảng vượt qua nhiều khó khăn, khủng hoảng trong những năm tháng đầy biến động của thập niên 1930. Ông đã đề ra nhiều chiến lược quan trọng, đưa phong trào cách mạng ngày càng phát triển mạnh mẽ. Năm 1940, đồng chí Nguyễn Văn Cừ bị thực dân Pháp bắt giữ cùng với nhiều lãnh đạo Đảng khác. Sau một thời gian giam giữ và tra tấn, ông bị thực dân Pháp xử tử tại Hóc Môn, Sài Gòn vào ngày 28 tháng 8 năm 1941, khi mới 29 tuổi. Sự hy sinh của ông đã trở thành một biểu tượng của lòng dũng cảm và tinh thần kiên trung. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ là một nhà cách mạng trẻ tuổi nhưng đầy tài năng và nghị lực. Ông đã dành trọn cuộc đời ngắn ngủi của mình cho sự nghiệp cách mạng, vì độc lập, tự do của dân tộc. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ là một nhà lý luận sắc bén, với khả năng phân tích và đánh giá tình hình chính trị, xã hội rất tinh tế. Tác phẩm Tự chỉ trích của ông không chỉ là một tài liệu quan trọng trong việc củng cố nội bộ Đảng mà còn là một nguồn cảm hứng cho các thế hệ đảng viên về tinh thần tự phê bình và phê bình. Mặc dù trở thành Tổng Bí thư khi còn rất trẻ, đồng chí Nguyễn Văn Cừ đã chứng tỏ khả năng lãnh đạo kiệt xuất của mình. Ông đã đưa ra nhiều quyết sách quan trọng, định hướng cho phong trào cách mạng trong thời kỳ khó khăn, giúp Đảng vượt qua nhiều thử thách. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ luôn kiên định với lý tưởng cách mạng, dù phải đối mặt với muôn vàn khó khăn và nguy hiểm. Sự kiên định và lòng dũng cảm của ông đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ cách mạng sau này. Sự hy sinh của đồng chí Nguyễn Văn Cừ là một minh chứng cho tinh thần cống hiến quên mình vì sự nghiệp cách mạng. Ông đã không ngần ngại hy sinh cả tính mạng để bảo vệ lý tưởng và sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ là một tấm gương sáng về lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Hình ảnh một nhà lãnh đạo trẻ tuổi, tài năng và đầy nhiệt huyết đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Sự nghiệp và tư tưởng của ông sẽ mãi mãi là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ cách mạng tiếp theo. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người đồng chí kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Nguyễn Văn Cừ, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau.
Người thứ 8 là đồng chí Ngô Gia Tự. Ông sinh ngày 3 tháng 12 năm 1908 tại làng Tam Sơn, huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Ông là một trong những nhà cách mạng tiên phong của Việt Nam, người có đóng góp to lớn trong việc xây dựng và phát triển Đảng Cộng sản Đông Dương, nay là Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng chí Ngô Gia Tự nổi tiếng với lòng yêu nước, tinh thần cách mạng kiên trung và những đóng góp quan trọng trong giai đoạn đầu của phong trào Cộng sản ở Việt Nam. Đồng chí Ngô Gia Tự sinh ra trong một gia đình nho học, cha ông là một nhà giáo có uy tín và lòng yêu nước sâu sắc. Từ nhỏ, Ngô Gia Tự đã được thấm nhuần tinh thần yêu nước và ý chí cách mạng từ gia đình. Ông theo học tại trường Bưởi, nay là trường Trung học phổ thông Chu Văn An, ở Hà Nội, nơi ông bắt đầu tiếp xúc với các tư tưởng cách mạng và tham gia vào các hoạt động yêu nước. Năm 1926, khi mới 18 tuổi, đồng chí Ngô Gia Tự đã tham gia vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, một tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Đông Dương. Ông nhanh chóng trở thành một trong những thành viên tích cực, tham gia vào các hoạt động tuyên truyền, tổ chức và lãnh đạo các cuộc biểu tình chống thực dân Pháp. Năm 1930, khi Đảng Cộng sản Đông Dương được thành lập, đồng chí Ngô Gia Tự là một trong những đảng viên sáng lập. Ông được cử vào Ban chấp hành Trung ương Đảng và giữ nhiều vị trí quan trọng trong tổ chức. Ông đã tham gia vào nhiều hoạt động cách mạng, từ tổ chức các cuộc biểu tình, bãi công của công nhân, nông dân đến lãnh đạo các cuộc khởi nghĩa chống lại thực dân Pháp. Đồng chí Ngô Gia Tự cũng là người có tư duy lý luận sâu sắc, đóng góp vào việc xây dựng nền tảng lý luận cho Đảng Cộng sản Đông Dương. Ông đã viết nhiều bài báo, tài liệu tuyên truyền, kêu gọi quần chúng nhân dân đấu tranh vì độc lập, tự do của dân tộc. Năm 1931, đồng chí Ngô Gia Tự bị thực dân Pháp bắt giữ cùng với nhiều lãnh đạo đảng khác. Ông bị giam giữ tại nhiều nhà tù khắc nghiệt, nhưng vẫn kiên trì đấu tranh, giữ vững tinh thần cách mạng. Năm 1935, trong một cuộc chuyển giao tù nhân, đồng chí Ngô Gia Tự đã bị mất tích và sau đó được xác nhận đã hy sinh. Sự ra đi của ông là một mất mát lớn đối với phong trào cách mạng Việt Nam. Đồng chí Ngô Gia Tự là một trong những nhà cách mạng kiên trung và tài năng của Việt Nam. Ông đã dành trọn cuộc đời ngắn ngủi của mình cho sự nghiệp cách mạng, vì độc lập, tự do của dân tộc. Đồng chí Ngô Gia Tự là một trong những nhà lãnh đạo tiên phong của phong trào cách mạng Việt Nam. Ông đã tổ chức và lãnh đạo nhiều cuộc đấu tranh của công nhân, nông dân, góp phần vào sự phát triển của phong trào cách mạng và xây dựng nền tảng cho Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng chí Ngô Gia Tự có tư duy lý luận sắc bén, đóng góp quan trọng vào việc xây dựng nền tảng lý luận cho Đảng Cộng sản Đông Dương. Những bài viết, tài liệu của ông đã giúp nâng cao nhận thức, tinh thần đấu tranh của quần chúng nhân dân, định hướng cho phong trào cách mạng. Đồng chí Ngô Gia Tự luôn kiên định với lý tưởng cách mạng, dù phải đối mặt với muôn vàn khó khăn và nguy hiểm. Sự kiên định và lòng dũng cảm của ông đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ cách mạng sau này. Sự hy sinh của đồng chí Ngô Gia Tự là một minh chứng cho tinh thần cống hiến quên mình vì sự nghiệp cách mạng. Ông đã không ngần ngại hy sinh cả tính mạng để bảo vệ lý tưởng và sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân. Đồng chí Ngô Gia Tự là một tấm gương sáng về lòng kiên định, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Hình ảnh một nhà lãnh đạo trẻ tuổi, tài năng và đầy nhiệt huyết đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Sự nghiệp và tư tưởng của ông sẽ mãi mãi là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ cách mạng tiếp theo. Đồng chí Ngô Gia Tự không chỉ là một nhà lãnh đạo tài ba mà còn là một người thầy, một người đồng chí kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Ngô Gia Tự, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau. Người thứ 9 là đồng chí Lý Tự Trọng. Ông tên thật là Lê Hữu Trọng, sinh ngày 20 tháng 10 năm 1914 tại làng Việt Xuyên, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Ông là một trong những thanh niên cách mạng xuất sắc của Việt Nam, được coi là biểu tượng của lòng dũng cảm, tinh thần kiên định và sự cống hiến không ngừng nghỉ cho sự nghiệp cách mạng. Đồng chí Lý Tự Trọng sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo, có truyền thống yêu nước. Cha ông là Lê Hữu Đạt, một người sớm có ý thức về lòng yêu nước và đã tham gia vào các hoạt động chống thực dân Pháp. Từ nhỏ, Lý Tự Trọng đã được cha truyền cảm hứng về lòng yêu nước và ý chí đấu tranh chống lại áp bức, bất công. Năm 1923, khi mới 9 tuổi, đồng chí Lý Tự Trọng được gửi sang Thái Lan học tập. Tại đây, ông được học tiếng Thái và tiếng Anh, đồng thời tiếp xúc với các tư tưởng cách mạng. Sau đó, ông sang Quảng Châu, Trung Quốc để tiếp tục học tập và tham gia vào các hoạt động của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Năm 1929, đồng chí Lý Tự Trọng được Đảng Cộng sản Đông Dương cử về nước để tham gia vào phong trào cách mạng. Ông trở thành một trong những thanh niên tiên phong trong việc tổ chức các cuộc biểu tình, bãi công và tuyên truyền cách mạng. Đồng chí Lý Tự Trọng nhanh chóng trở thành một trong những người lãnh đạo trẻ tuổi, có uy tín trong phong trào thanh niên cách mạng. Ngày 9 tháng 2 năm 1931, tại một cuộc meeting ở Sài Gòn nhằm kỷ niệm ngày thành lập Đảng Cộng sản Đông Dương, đồng chí Lý Tự Trọng bị thực dân Pháp bắt giữ khi đang bảo vệ một đồng chí khỏi bị bắt. Sau khi bị bắt, ông bị tra tấn dã man nhưng vẫn giữ vững tinh thần cách mạng, không khai báo bất kỳ thông tin nào về tổ chức và đồng chí của mình.
Ngày 21 tháng 11 năm 1931, đồng chí Lý Tự Trọng bị thực dân Pháp xử tử tại Sài Gòn khi mới 17 tuổi. Trước khi bị xử tử, ông đã dũng cảm tuyên bố, con đường của thanh niên chỉ có thể là con đường cách mạng và không thể là con đường nào khác. Sự hy sinh của ông đã trở thành biểu tượng của lòng dũng cảm và tinh thần kiên trung. Đồng chí Lý Tự Trọng là một biểu tượng của thanh niên cách mạng Việt Nam, với lòng dũng cảm, tinh thần kiên định và sự cống hiến không ngừng nghỉ. Sự hy sinh của ông ở tuổi 17 đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử cách mạng Việt Nam. Đồng chí Lý Tự Trọng là một trong những thanh niên lãnh đạo trẻ tuổi, có uy tín trong phong trào cách mạng. Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ, nhưng ông đã sớm bộc lộ tài năng lãnh đạo, khả năng tổ chức và lòng nhiệt huyết với sự nghiệp cách mạng. Đồng chí Lý Tự Trọng luôn kiên định với lý tưởng cách mạng, dù phải đối mặt với muôn vàn khó khăn, thử thách. Sự kiên định và lòng dũng cảm của ông đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ thanh niên Việt Nam, thúc đẩy họ tiếp tục đấu tranh vì độc lập, tự do của dân tộc. Sự hy sinh của đồng chí Lý Tự Trọng là một minh chứng cho lòng yêu nước, tinh thần cách mạng và sự cống hiến quên mình. Ông đã không ngần ngại hy sinh cả tính mạng để bảo vệ lý tưởng và sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân. Trước khi hy sinh, đồng chí Lý Tự Trọng đã tuyên bố dõng dạc về con đường cách mạng của thanh niên. Tinh thần bất khuất và lời tuyên bố này đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho các thế hệ cách mạng tiếp theo, khẳng định vai trò và trách nhiệm của thanh niên trong sự nghiệp giải phóng dân tộc. Đồng chí Lý Tự Trọng là một tấm gương sáng về lòng dũng cảm, tinh thần cách mạng và sự hy sinh. Hình ảnh một thanh niên trẻ tuổi, tài năng và đầy nhiệt huyết đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Sự nghiệp và tư tưởng của ông sẽ mãi mãi là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ cách mạng tiếp theo. Đồng chí Lý Tự Trọng không chỉ là một biểu tượng của thanh niên cách mạng mà còn là một người anh hùng kiên trung. Những đóng góp to lớn của ông cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Lý Tự Trọng, với lòng dũng cảm và tinh thần cống hiến, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau. Người cuối cùng trong danh sách này là đồng chí Phan Bội Châu. Ông tên thật là Phan Văn San, sinh ngày 26 tháng 12 năm 1867 tại làng Đan Nhiễm, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Ông là một trong những nhà yêu nước và cách mạng hàng đầu của Việt Nam vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Với lòng yêu nước nồng nàn, tư duy sắc bén và sự cống hiến không mệt mỏi, đồng chí Phan Bội Châu đã góp phần quan trọng vào việc thức tỉnh dân tộc, mở đường cho các phong trào cách mạng sau này. Đồng chí Phan Bội Châu sinh ra trong một gia đình nho học, có truyền thống hiếu học và yêu nước. Cha của ông là Phan Văn Phổ, một thầy đồ có lòng yêu nước, đã truyền cảm hứng và tri thức cho đồng chí Phan Bội Châu từ khi còn nhỏ. Ngay từ khi còn nhỏ, đồng chí Phan Bội Châu đã thể hiện sự thông minh và tư duy sâu sắc. Ông học giỏi và có lòng yêu nước từ rất sớm. Năm 1900, đồng chí Phan Bội Châu đỗ cử nhân tại Trường Thi Nghệ An, nhưng ông không theo đuổi con đường làm quan mà quyết định dấn thân vào con đường cách mạng. Ông bắt đầu kết giao với nhiều nhà yêu nước và tham gia vào các hoạt động cách mạng chống lại thực dân Pháp. Năm 1904, đồng chí Phan Bội Châu cùng các đồng chí của mình thành lập Hội Duy Tân tại Quảng Nam với mục tiêu đấu tranh giành độc lập cho Việt Nam. Hội Duy Tân tổ chức các hoạt động tuyên truyền, vận động quần chúng và liên kết với các phong trào cách mạng trong và ngoài nước. Nhận thấy tầm quan trọng của tri thức và giáo dục trong công cuộc giải phóng dân tộc, đồng chí Phan Bội Châu khởi xướng phong trào Đông Du 1905 đến 1909. Ông và các đồng chí của mình đưa nhiều thanh niên ưu tú sang Nhật Bản học tập với hy vọng tạo dựng một thế hệ lãnh đạo mới cho cách mạng Việt Nam. Tuy nhiên, do sự đàn áp của chính quyền Nhật Bản dưới áp lực của Pháp, phong trào Đông Du đã gặp nhiều khó khăn và phải dừng lại. Sau thất bại của phong trào Đông Du, đồng chí Phan Bội Châu chuyển sang hoạt động tại Trung Quốc. Ông tiếp tục tổ chức các hoạt động cách mạng và liên kết với các lực lượng cách mạng khác trong khu vực. Năm 1925, đồng chí Phan Bội Châu bị mật thám Pháp bắt tại Thượng Hải và bị giải về Việt Nam. Đồng chí Phan Bội Châu bị xử án lưu đày ở Huế và bị quản thúc tại gia từ năm 1925 cho đến khi qua đời. Mặc dù bị hạn chế về hoạt động, ông vẫn tiếp tục viết nhiều tác phẩm quan trọng, kêu gọi tinh thần yêu nước và đấu tranh cho độc lập dân tộc. Đồng chí Phan Bội Châu qua đời vào ngày 29 tháng 10 năm 1940 tại Huế, để lại một di sản cách mạng vĩ đại. Đồng chí Phan Bội Châu là một trong những nhà cách mạng kiệt xuất, có tư duy chiến lược và lòng yêu nước nồng nàn. Ông không chỉ là người khởi xướng mà còn là người thực thi nhiều phong trào cách mạng quan trọng, góp phần thức tỉnh và nâng cao tinh thần yêu nước trong nhân dân. Ông có tầm nhìn chiến lược sâu sắc. Ông nhận thức rõ vai trò của giáo dục và tri thức trong công cuộc giải phóng dân tộc. Phong trào Đông Du do ông khởi xướng là một minh chứng cho tầm nhìn chiến lược đó. Dù gặp thất bại, nhưng phong trào đã góp phần nâng cao nhận thức và tinh thần cách mạng của thanh niên Việt Nam. Đồng chí Phan Bội Châu là một tấm gương sáng về lòng yêu nước. Ông đã dấn thân vào con đường cách mạng từ rất sớm và dành trọn cuộc đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc. Sự kiên định và lòng yêu nước của ông đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ cách mạng Việt Nam.
Đồng chí Phan Bội Châu đã không ngần ngại hy sinh sự nghiệp cá nhân và cuộc sống riêng để dấn thân vào con đường cách mạng. Ông đã chịu nhiều gian khổ, bị bắt và lưu đày nhưng vẫn kiên định với lý tưởng cách mạng của mình. Mặc dù bị quản thúc trong những năm cuối đời, đồng chí Phan Bội Châu vẫn tiếp tục viết và tuyên truyền cho tinh thần cách mạng. Ông không bao giờ từ bỏ lý tưởng của mình và luôn khẳng định tinh thần đấu tranh vì độc lập, tự do của dân tộc. Đồng chí Phan Bội Châu là một tấm gương sáng về tinh thần cách mạng và lòng yêu nước. Cuộc đời và sự nghiệp của ông là một biểu tượng cho sự hy sinh, kiên định và tầm nhìn chiến lược. Ông không chỉ là một nhà cách mạng tài ba mà còn là một nhà tư tưởng lớn, góp phần quan trọng vào việc thức tỉnh và nâng cao tinh thần yêu nước trong nhân dân. Đồng chí Phan Bội Châu không chỉ là một biểu tượng của lòng yêu nước mà còn là một tấm gương sáng về tinh thần cống hiến và hy sinh. Những đóng góp của ông cho sự nghiệp cách mạng và sự phát triển của đất nước sẽ mãi mãi được ghi nhớ và tôn vinh. Đồng chí Phan Bội Châu, với tầm nhìn chiến lược và tinh thần kiên định, đã góp phần quan trọng vào việc định hình và phát triển một Việt Nam độc lập, tự do và thịnh vượng. Những giá trị và bài học từ cuộc đời và sự nghiệp của ông sẽ luôn là nguồn cảm hứng và động lực cho các thế hệ mai sau. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nhớ like và subscribe để nhận được thông báo về video mới nhất nhé.